chào tất cả mọi người. Lần đầu tiên cho em xin gửi lời chào đến chương trình Ba Story cũng như vị khách mời đặc biệt có mặt trong ngày hôm nay, đó là chị Bạch Nga. Rất vui là tôi lại có cơ hội được chia sẻ về một giáo viên, một tiếp viên trưởng rất là đặc biệt của đoàn tiếp viên chúng tôi. Một trong những cánh chim không mỏi của đoàn tiếp viên, cũng là một trong những người mà nâng cánh những cái giấc mơ bay của các thế hệ tiếp viên. Nhớ đến chị với tôi luôn là hài hước, quyết đoán, vui tính, tận tình, Nhiệt huyết, chân thành và tràn đầy năng lượng. Chúng em là những du học sinh Mỹ có mặt trên chuyến bay VN001 từ San Francisco về sân bay Vân Đồn ngày 8 tháng 5 vừa qua. Lý do chúng em chọn tham gia trên chuyến bay này là vì dịch bệnh Covid-19 ở Mỹ đang càng ngày trở nên trầm trọng. Ký túc xá đóng cửa, một số bạn không có nơi ở và visa của chúng em cũng gần hết hạn. Cho nên chúng em cảm thấy rất vui mừng và biết ơn khi được chọn trở thành hành khách trên chuyến bay VN001. Xin chào mọi người, mình là Hạnh. Hiện tại mình đang làm công việc trợ lý tại phòng khám Vai Health dưới sự lãnh đạo của bác sĩ Thuận. Bác là một vị bác sĩ vừa có tâm, có tầm và rất là dễ thương. Bác làm việc từ sáng đến chiều là ở bệnh viện quận 4, rồi sau đó bác về phòng khám, bác lại tiếp tục khám bệnh cho đến 9 giờ tối. Nhiều lúc còn quên ăn quên uống luôn. Recently, I had a very close brush with COVID-19 after I had traveled on the same plane as patient number 17 from London back to Hanoi. Immediately after I returned, I had also developed a fever, and so I went to see Dr. Anthony, who ran some tests and scans. The result of the scans, as well as my symptoms, led the doctors and also the authorities to suspect that I had been infected with COVID. And I was immediately transferred by Dr. Anthony to the CDC hospital in Ho Chi Minh City. Thì ngay từ lúc có những cái ca F1, F2 tiếp xúc gần với ca dương tính liên hệ với bác thì bác gọi điện lại cho họ ngay, tư vấn những cái điều họ cần làm và trấn an cho họ. Sau khi mà có cái lệnh tập trung đi điều trị Covid tại bệnh viện thì bác đi ngay và luôn, không hề sợ hãi. Bác nói một câu mà khiến ai cũng nhớ cả: bác không đi thì ai đi. Chúc chị luôn luôn xinh đẹp. Em cũng chúc cô sẽ luôn luôn xinh Em đẹp. xin kính chúc cô thật nhiều sức Và khỏe. xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người, cảm ơn bác sĩ Thuận. Em mong cô luôn luôn mạnh khỏe, Luôn thành công và may mắn trên Xin chúc cho chị luôn luôn mạnh khỏe, xinh đẹp và ngày càng thành công hơn. Chúng em xin cảm ơn. You are all our heroes, so thank you so much for everything that you do. Thank you. Xúc động ạ. Dustin làm em ngạc nhiên quá. Đúng là ngạc nhiên thật. Oh, Wow. Dustin. You. My heroes. Những người anh hùng của em. Em đứng ở ngoài đây, em xin lỗi là em xem lén cảm xúc của hai anh chị. Em không kìm được. Welcome to Bar Story. Em xin được giới thiệu đây là bác sĩ Anthony Thuận, là một người anh mà em rất là kính nể, một người bạn mà em có thể chia sẻ về những cái khó khăn, lo lắng, và mỗi lần mà em cần khám bệnh, thuốc men, em đều nhắn và hỏi anh Thuận hết. Còn đây là chị tiếp viên trưởng của Vietnam Airlines, chị Bạch Nga. Và đây là tập đầu tiên mà tụi em có vinh hạnh được mời hai anh chị đại diện của những ngành nghề đáng tôn kính. Tụi em cũng không nghĩ là mình có thể làm được điều này. Gửi lời cảm ơn đến đầu tiên là bạn Quỳnh Trang, phòng truyền thông thương hiệu của Vietnam Airlines, và tất cả những người bạn, những người anh em, đồng nghiệp trong Vietnam Airlines, cũng như là những bạn hành khách trên chuyến bay Việt Nam. Mình nhìn thấy mình xúc động quá. Dạ. Tụi em đã cố gắng để gửi đến món quà này cho chị Bạch Nga, và bạn Hạnh là nhân viên của phòng khám Prime Health của anh Thuận đã giúp đỡ tụi em để tìm kiếm những cái người khách hàng của anh, những người mà bạn thân của anh, còn nhiều người nữa nhưng mà cũng chưa kịp để có thể dựng được cái clip này. Em vừa dựng xong 2 clip hồi tối hôm qua. Wow. Đây là một cái dịp đặc biệt, mình cùng nhìn lại một cái quãng đường rất là dài, rất là gian nan của cả thế giới. Nhìn là một người Việt Nam thì em nghĩ là chúng ta đã làm được một bước khá là tròn trĩnh, nhưng mà trước mắt cũng còn rất là nhiều thử thách. Để bước qua được cái bước này một cách an toàn là nhờ có những anh chị, những người anh hùng thầm lặng
trong cuộc chiến chống dịch Covid tại Việt Nam vừa qua. Hôm nay mời anh chị đến đây làm quầy bar Below Whisky Den. Lý do mà em chọn Below, nó có rất là nhiều thứ để kể, nhưng với cái tên của nó mọi người có thể cảm nhận được nó hơi khép kín, ít ai để ý hơn. Nó giống như công việc của các anh chị là những người làm những công việc gian nan. Giống như anh bác sĩ Thuận thì lúc nào cũng phải tiếp xúc với bệnh nhân rất là nhiều, luôn sẵn sàng để ứng phó với cả đại dịch. Mà trong khi nhiều khi mình cũng không phải là cái người chịu trách nhiệm. Còn chị Bạch Nga luôn luôn phục vụ ở trên trời, ngoài ra đi dạy nữa, nhưng mà nguy hiểm có thể chực chờ bất cứ lúc nào. Có những công việc mà người ta không biết tới, những cái tên mà người ta cũng chưa bao giờ được nghe. Thay vì em hay làm về những người nổi tiếng thì hôm nay Below sẽ phục vụ những anh chị mà làm những công việc thầm lặng. Cảm ơn Justin. Ngoài Below thì ở trên đây còn Broma Rooftop Bar. Những người chủ của Below và Broma thì đều là bạn của em. Nếu mọi người thích uống whisky, một không gian tĩnh lặng, nhẹ nhàng, có nhạc jazz thì mọi người đến Below. Còn mọi người thích uống vài ly bia, thích ngắm đường Nguyễn Huệ và đặc biệt là Tết ta Tết Tây có bắn pháo bông là trên Broma là xuất sắc. Sao mình nghe mình thích hết cả. Broma mở được hơn 7 năm, em ăn được chắc khoảng cũng 4 năm cái sinh nhật của Broma trên đó rồi. Dạ. Mình có thể cảm giác được là khi mở cửa lại á, cho nên là những cái quán như Broma và Below nha, rất là mừng, rất là vui, mà bản thân mình cảm giác được cái sự vui mừng luôn á. Sau sự vui mừng là những cái nỗ lực mà họ không biết là tới khi nào họ có thể survive, có thể sống sót tiếp. Đó. Một cái thử thách vô cùng lớn. Để ăn mừng chúng ta sẽ có Highland Park 12 Single Malt Scotch Whisky, là rượu whisky mạch nhà đơn cất của nhà Highland Park ở Scotland. Highland Park còn có một chai limited edition, phiên bản giới hạn, có tên là Twisted Tattoo. Nó kết hợp với một nghệ sĩ hình xăm. Dạ. Wow. Và nghệ sĩ này đã vẽ cái hình xăm trên cái nhãn chai này. Chai này 16 năm. Mọi người có thể xem chai này và có thể ngửi thử cái mùi hương vị bên trong. Cái nốt nó sẽ có ghi ở đằng sau. Về Highland Park á, câu chuyện của họ là của nhà Viking. Viking là những chiến binh rất là dũng mãnh. Mà ngửi trước đừng Vâng ạ. Lady First nè. Dạ. Cái nốt nó mạnh hả? Viking Honor. Cái chai 12 này sẽ có một chút mùi khói. Cái mùi khói nó được hình thành từ khi mà họ hun khói cái thùng gỗ sồi. Và họ đốt cái hạt mạch nha trước khi mà họ đem làm rượu thì nó sẽ có một cái mùi hơi khói gọi là peaty. Đầu tiên mọi người ngửi thử trước, Rồi, mọi người có thể chọn. Anh cái này 12, cái này 16. À vậy hả? Dạ, Ta lấy anh ngửi thử cái này mạnh ạ. Mình đang nghĩ mình ngửi 12 trước, mình ngửi 16 sau. không sao. Heather Honey Sweetness có hương vị mật ong. Rich Fruit Cake, Mùi rất là thơm. bánh trái cây. Còn chai 16 nó sẽ là một cảm giác hoàn toàn khác. Đậm hơn rất là nhiều luôn. Nó sộc lên luôn. Nó sộc lên luôn. Sau đó thấy ấm và có một cái mùi khói và mùi gỗ sồi rất là rõ. Mọi người thích chai nào hơn? Chắc 16. 16 chắc Vừa limited mà đồng thời nó rất lan tỏa và nó gây ấn tượng á. rất mạnh mẽ. Nhưng mà sau đó thì là có một cái gì rất là sâu sắc. Giống tự miêu tả bản thân mình vậy đó hả? Mình sẽ có Highly Cocktails mà bên Below thì bạn bartender ở đây là đã cho em một cái công thức rất là đặc biệt ngày hôm nay, mang tên là Plumeria. Plumeria là tên của hoa sứ. Nó có tên khác nữa là Frangipani. Chúng ta sẽ thử làm nha. Yes. Cheers nhé. Rồi, vâng, chia vì hôm nay chúng ta gặp nhau. Vị thanh mát, có mùi thảo mộc nhưng rất là nhẹ. Vẫn là whisky xuyên suốt luôn, nhưng mà không hề mạnh như lúc đầu nữa. Em biết anh Thuận từ rất lâu vì tụi em đã làm việc nhiều chương trình của MTV Việt Nam. Còn đối với chị Bạch Nga, để được gặp chị Bạch Nga là một quãng đường rất là dài. Đáng lẽ là tụi em không nghĩ tới để có thể là tìm một nhân vật ở trong Vietnam Airlines
một tiếp viên trưởng, bởi vì em không bao giờ nghĩ là mình có thể mời được họ. Vậy mà bạn creative director của Dustin on the Go là Richard đã nói là phải làm được, hãy tìm đi. Mình không biết như thế nào nhưng hãy tìm đi, tại vì em có rất nhiều bạn bè là tiếp viên của Vietnam Airlines. Ví dụ là Lâm Quang Tiến, anh Bảo Nam là hai người bạn rất thân của chị. Dạ, yeah. Lâm Quang Tiến thì cũng biết. Thì anh Lâm Quang Tiến biết luôn. Anh biết luôn. Yeah, điểm chung. Anh Lâm Quang Tiến đã giới thiệu cho em chị Bạch Nga. Mỗi lần Lâm Quang Tiến mà lên like post nào của mình thích lắm. Yeah. Em không biết chị Bạch Nga mà em lên Google em search thì đây là 13 chuyến bay giải cứu người Việt vào thời điểm dịch Covid, và em phải lùng sục như thế nào để được số chị Nga. Có số chị Nga rồi nhưng mà bây giờ vấn đề là chị Nga không thể trả lời phỏng vấn nếu như mà không có được sự cho phép của Vietnam Airlines. Thế là em phải email vào tới Sao Huyệt của phòng truyền thông thương hiệu. Nga nói. Rất may mắn là phòng truyền thông thương hiệu đã cực kỳ supportive, giúp cho em gửi những câu hỏi đến chị Bạch Nga, rồi cho em contact của chị ấy, quyết định là đồng ý, và hôm nay mình có hai anh chị ngồi ở đây. Và Vietnam Airlines cũng có món quà cho Dustin. Oh my god. Món quà rất là ý nghĩa. Boeing 787. Boeing 787 Dreamliner. Wow, là cảm ơn chị rất là nhiều. Xin cảm ơn Vietnam Airlines, đặc biệt là phòng truyền thông thương hiệu, và đặc biệt là bạn Quỳnh Trang đã rất là hỗ trợ em rất là nhiều. Cảm ơn chị Bạch Nga. Mình có món quà tặng luôn được không? Món quà này thật sự là từ các anh chị cộng đồng mạng. Khi mà mình ở trong trại cách ly từng ngày qua từng nọ, tháng này qua tháng nọ, thì các anh chị ở ngoài thật sự cũng không biết mình là ai nữa. Thì các anh chị gửi rất là nhiều đồ tới đồng nghiệp, rồi các bạn bè, rồi ở nhà gọi là làm may áo, làm cái tấm face shield gửi vô tặng. Khẩu trang 95 này là từ chị Tân, bệnh nhân lâu năm của mình, là mang vô một cái hộp đó là cho luôn, và nói là từ đây sao em có dịch gì em cũng không quan tâm, mà miễn sao mà bác Thuận có cái khẩu trang 95 này được. Thì chỉ cho cũng nhiều, cho nên là muốn tặng lại cho Dustin. Hy vọng là Dustin không phải mặc bộ này hết dịch không mặc. Nhưng mà ví dụ có đi đâu thì mang theo. 95 nguyên bộ đây các anh chị tự may luôn. Rất cảm ơn hai anh chị bởi vì những món quà đặc biệt. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng thư giãn, thay đổi không khí với một cái phần trình diễn âm nhạc Bar Live với Trọng Hiếu và Bích Ngọc. Wow, vậy đó. Xin mời mọi người cùng thưởng thức với lại Dustin, và sau đó chúng ta sẽ trở lại với lại những câu hỏi tiếp theo của Bar Stories nha. Nắng mưa trên trời cần những bờ ca, cũng như con thuyền cần biển để ra khơi. Những con phố cần hàng xe đi vội vã, để anh đưa em về tận cửa nhà. Dù cuộc đời bao khó khăn thì trên môi em vẫn luôn mỉm cười. Tình yêu em trao đến cho mọi người chẳng đắn đo. I don't know, ông trời để lạc em ở đây lâu chưa vậy, lâu chưa vậy. You know, cây cho mưa thì anh chờ em cũng như vậy. Tin anh này, 'cause girl I need you so. I need you so. Girl you know, you don't know, không có em thì anh sẽ chẳng là gì, sẽ chẳng là gì. Muốn đi câu thì ai cũng cần thích, nhưng muốn có em thì anh cần là chính mình. Dù cuộc đời bao khó khăn thì trên môi em vẫn luôn mỉm cười. Tình yêu em trao đến cho mọi người chẳng đắn đo. I don't know, ông trời để lạc em ở đây lâu chưa vậy, lâu chưa vậy. You know, cây cho mưa thì anh chờ em cũng như vậy. Tin anh này, 'cause girl I need, na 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 na, I need you, I need, na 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 na, I need you. Oh, không có em thì anh sẽ chẳng là gì,
biển. Dù cho sóng gió không ngại vẫn sẽ lao vào. Đàn ông mạnh mẽ thế nào chỉ trọn vẹn khi có người phụ nữ phía sau. I don't know, you don't know. Ông thử đi lạc em ở đây lâu chưa vậy, lâu chưa vậy. You know, tin anh này, baby, yeah. Cause girl, I need na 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 na. I need you, come on girl. Cause baby girl, I need you. Oh, không có em thì anh sẽ chẳng là gì, sẽ chẳng là gì. Yeah. Thank you. Cảm ơn. Xin được giới thiệu đây là Trọng Hiếu. Wow, Trọng Hiếu. Và guitar quen thuộc của Bar Stories, Bar Live đó là Công Danh. Chào Danh, cảm ơn Danh. Bên kia đó là drummer Huy Phong. Yes. Giới thiệu với là mọi người, hôm nay khách mời của mình đó là hai vị khách rất là đặc biệt. Họ rất là nổi tiếng ở trong cộng đồng của họ. Đầu tiên đó là bác sĩ Anthony Thuận. Yeah. Bác sĩ Anthony Thuận thì là một bác sĩ rất là hoạt bát và anh ấy xung phong trong cái công cuộc mà chiến đấu chống dịch Covid tại Việt Nam vừa qua. Mọi người xem show thì mọi người sẽ cảm nhận được cái sự nhiệt huyết đó của bác Anthony Thuận. Yeah. Bác sĩ. Ok, bác tốt mà. Bác thì tốt mà. Anh có vấn đề khi gọi là bác hả? Không. Sợ già. Rất thích. Nhưng mà bác thật sự là bác không phải là bác đâu ấy, bác thật sự rất là trẻ trung ấy. Và Hiếu có gặp bác ở trong một cái sự kiện rồi. Và bác kiểu có bạn bè và có một tí nước ngon thì là quẩy tung ngừng ấy. Yes, đó là tại sao mình gọi là bác có vầy. Còn một vị khách mời rất là xinh đẹp nữa ngày hôm nay đó là chị Bạch Nga, là tiếp viên trưởng của Vietnam Airlines. Hello cả nhà. Và chị Nga là một trong những tiếp viên xung phong làm việc trong những chuyến bay giải cứu người Việt trong thời kỳ dịch Covid-19 để đưa những người Việt Nam từ Mỹ về và những người từ Việt Nam sang lại Mỹ, đúng không ạ? Đúng rồi. Một công việc cực kỳ nguy hiểm và đầy thử thách. Yeah, Yes. cool. Rất cảm ơn Trọng Hiếu đã đến đây với ca khúc Ông Trời Để Lại Em Ở Đây. Trọng Hiếu có thể chia sẻ thêm về ý nghĩa của nó không? Bài hát này tên là Ông Trời Để Lại Em Ở Đây. Và bài hát này là Hiếu muốn dành cho những người phụ nữ, mình gọi là phái đẹp đi, đúng không? Hiếu cảm thấy là có nhiều cái thời gian mà kiểu người phụ nữ không biết được là mọi người tuyệt vời như thế nào. Và thật sự là đàn ông mình ấy, không có phụ nữ thì mình chẳng là gì, đúng không? Yes. Cái câu đấy là câu hay nhất của cái bài hát này. Thế biết ngay là chị Nga lại thích câu đó. Tại vì bài hát này là Hiếu tặng cho những người phụ nữ vào ngày Quốc tế Phụ nữ. Và hôm nay thì là đặc biệt cho chị Nga là Hiếu tặng cho chị Nga bài hát Ông Trời Để Lại Em. Cảm ơn Hiếu. Ôi, ngọt ngào quá. Không có gì tỉnh. Cảm ơn chị Nga. Vào đúng cái dịp 8 tháng 3 theo Dustin nhớ, lúc đó là trên toàn thế giới và ở Việt Nam chúng ta đang bấn loạn lên vì những thông tin của Covid-19. Không biết lúc đó thì cảm xúc của Hiếu ra sao? Bởi vì Dustin nhớ như là Trọng Hiếu có gia đình ở Đức nữa, đúng không? Gia đình của Hiếu ở Việt Nam thì mọi người trải qua cái thời gian này khá ổn. Vì mọi người hiểu được là phải ở nhà và mình nên ở nhà. Như thế mọi người cũng không thắc mắc nhiều. Ở Đức thì nó lại hơi khác một tí tại vì là những cái chi phí nhà cửa và tất cả lại đắt hơn. Và bố mẹ của Hiếu cũng có một cái quán ăn nhỏ. Và trong cái thời gian không được bán hàng thì lại vẫn phải trả tiền cho những nhân viên, vẫn còn phải trả tiền cho thuê cái nhà đó. Bố mẹ của Hiếu cũng cảm thấy rất là thương. Nhưng mà tuy là cũng thật sự là may mắn là Đức có hỗ trợ bằng tiền. Bố mẹ của Hiếu cũng khá ok. Cái chuyện là tinh thần Hiếu nghĩ là có thể là cái khó nhất cho mọi người. Tại vì bây giờ ở bên Đức thì là mọi người vẫn còn khá căng thẳng và mọi người còn chưa được thoải mái như ở Việt Nam. Nhưng mà kiểu dần dần cũng lại normal life, dần dần là cuộc sống bình thường cũng lại quay lại. Và bố mẹ của Hiếu thì may là rất là khỏe. Và Hiếu cũng rất là kiểu ngày nào Hiếu cũng nói chuyện với bố mẹ là xem có ổn định không. Và bây giờ bố mẹ cũng được lại bán hàng rồi. Nhưng mà luôn luôn phải có cái luật là phải 1,5 mét phải cách xa nhau, luôn luôn phải đeo cái khẩu trang. Thật sự là nhìn thấy nước Đức ấy mà đeo khẩu trang ấy, thật sự là Hiếu không bao giờ nghĩ được là có thể nhìn thấy cái điều đó. Chị là người đi cái chuyến bay cuối cùng mà khai thác thương mại, ngày 23 đi và ngày 25 hạ cánh tại Sài Gòn. Thì là chuyến bay cuối cùng thương mại của Vietnam Airlines. Và chị khi ở tại Đức ấy thì thấy là không có ai dùng khẩu trang cả. Nhưng mà Đức có một quy định rất là nghiêm ngặt ngày hôm đó, có nghĩa là cứ 2 người đi ra khỏi nhà đi cùng với nhau là phải là trong một gia đình. Còn nếu là 2 người mà không có liên hệ với nhau thì sẽ bị phạt rất là nặng. Không khí mình đang rất là sôi nổi thì chắc là để Hiếu sẽ tiếp tục để đốt cái ngọn lửa âm nhạc, đúng không ạ? Yeah, sure. Hiếu còn mang một bài hát tiếp theo, bài hát đó là tên là Vì Chúng Ta Yêu. Và cái bài hát này là Hiếu sáng tác trong cái thời gian tự cách ly ấy. Tại vì là
mình nghệ sĩ mình cũng trong thời gian đó cũng nhiều thời gian, sau đó mình lại được tập trung vào những cái điều gì mà mình có thể là trước đây không làm được, thì là Hiếu lại sáng tác khá nhiều bài. Nhưng mà trong cái thời gian đó là Hiếu cũng cảm giác, tại vì là Hiếu xem TV và xem những trên mạng xã hội và cũng được những cái thông tin ở bên Đức ấy, thì Hiếu cảm thấy là mọi người kiểu như là đang tìm một ai đó hay là cái gì đó để đổ được cái lỗi ấy. Tại vì mọi người kiểu mọi người phải có một lý do. Chính xác. Và Hiếu cảm thấy là ok, mọi người đang khá căng thẳng như thế, là Hiếu sáng tác cái bài hát này để kêu gọi mọi người đoàn kết với nhau và chia sẻ tình yêu với nhau, đặc biệt trong những cái thời gian như thế này. Và cũng là cảm ơn những người như chị Nga và anh Anthony Thuận tuyến đầu chống Covid-19 và thật sự là rất là dũng cảm và có một cái trái tim quá tình cảm cho tất cả người Việt Nam và cả cho Hiếu và cho tất cả mọi người ở đây. Thế là xúc động quá. Có những người không ngủ mà thức sáng tác cho mình. Không ngờ luôn nhé. Thế là thật sự cái bài hát này là Hiếu nghĩ là mọi người truyền được cảm hứng cho Hiếu để Hiếu sáng tác những cái bài hát như thế này, vì chúng ta yêu. Và cái bài hát này Hiếu cũng mời 11 bạn nghệ sĩ tài năng và trẻ và những người bạn của Hiếu để hát cùng với Hiếu cái bài hát này. Tại vì Hiếu nghĩ là khi mà mình chung sức và mình đoàn kết với nhau thì mình có thể làm được những cái điều lớn lao hơn. Hiếu hôm nay cũng muốn mời ca sĩ Bích Ngọc BN hát cùng với Hiếu bài hát Vì Chúng Ta Yêu cho mọi người. Yes. Xin chào anh. Hello, xin chào Bích Ngọc BN. Dạ, em chào anh. Chào em. Em chào anh chị. Khi mà Dustin nghe bài hát Vì Chúng Ta Yêu á, có 11 bạn nghệ sĩ trẻ cùng với Hiếu đúng không? Thì Dustin nói là oh my god, làm sao mà Dustin mời được 11 bạn đến đây bởi vì Dustin muốn bài hát này sẽ được thể hiện một cách tròn trịa nhất. Nhưng không gian nhỏ bé này không cho phép, và có thể là thời gian biểu các bạn cũng không có cho phép để mình làm điều đó. Trong tương lai mình sẽ có. Vậy thì hôm nay Bích Ngọc sẽ đại diện cho những bạn còn lại để thổi hồn vào bài hát và giúp cho Hiếu sẽ làm nên cái ngọn lửa âm nhạc này được không? Ok, em sẽ cố gắng hết mình 100% năng lực. Alright. Hiếu cũng bất ngờ là kiểu lần đầu tiên thì Hiếu được hát bài Vì Chúng Ta Yêu cho hai người mà like in the happening, like they were in the happening, you know? Là những người đang làm những công việc thật sự quan trọng của cái thời dịch Covid này, của thời đại dịch Covid này, đúng không? Giữ những cái chức vụ rất quan trọng trong công cuộc chiến đấu chống dịch Covid. Đúng rồi, và anh chị là đối diện với cái Covid đó. Và thật sự là bài hát này thì ok, Hiếu cũng rất là vui là được hát cho anh chị ạ. Ok. Ngồi dưới muôn vì sao lấp lánh, thẫn chờ nhiều trăn trở trong tim tôi. Đâu đó trên trái đất này có ai cũng đang nhìn bình minh lên, nhận ra tình yêu mạnh hơn sợ hãi và nỗi buồn, cùng nhau chia sớt yêu thương này. Nhận ra tình yêu là câu trả lời cho những khó khăn, tình yêu cho chúng ta bay. We have a dream, we are fighters, cùng đứng lên sẽ chia tình yêu với mọi người. Oh, can you see? We are believers. Mỗi chúng ta thắp lên mặt trời trong tim. Dù có bao lần ta vấp ngã, ta sẽ đứng dậy và không ngừng thêm cố gắng. Nhận ra tình yêu mạnh hơn sợ hãi và nỗi buồn, tình yêu cho chúng ta bay. We have a dream, we are the fighters, cùng đứng lên sẽ chia tình yêu với mọi người. Oh, can you see? We are believers. Mỗi chúng ta thắp lên mặt trời trong tim. Oh. Cùng nắm tay nhau làm nên thay đổi lớn hơn nhiều. Hy vọng được ta tiến lên. We have a dream, we are the fighters. Mỗi chúng ta thắp lên mặt trời trong tim. We all see the same sun
to rise. We're all under the same sky. We have a dream. We are the fighter. We are the fighter. Đứng lên sẽ chia tình yêu với mọi người. Sẽ chia tình Oh, can you see? We are believers. Chúng ta thắp lên mặt trời trong tim. Cùng nắm tay nhau làm nên thay đổi lớn hơn nhiều. Vì chúng ta Hy yêu. vọng ta tiến lên. Oh, can you see? We are the fighter. Mỗi chúng ta thắp lên mặt trời trong tim. Wow, you are the fire. You are the sun. Xin được cảm ơn. Thank you Trọng Nguyễn Bích Ngọc. Anh chị cảm nhận như thế nào? Lúc mà đối diện hiểm nguy á, là đúng cái thời điểm đấy mình cảm nhận được là mình cùng với 15 bạn nữa bay chuyến Mỹ. Khi họp tổ chức chuyến bay á, phải nói rất xúc động. Tất cả mọi người đều xác định là mình sẽ có thể sẽ bị nhiễm dương tính. Mọi người hiểu được điều đấy và mọi người vẫn tiếp tục đi. Đấy là một cái điều rất là đúng là fighter. The Fighters. Cái bài hát này á là nó vừa mang tính chất rất là art, nhưng mà bên cạnh đó cái lời á cũng mang tính chất kêu gọi phong trào, cái movement ấy, cái sự nhiệt quyết lẫn nhau mà mang tính chất rất là Việt Nam. Thì mình thì là người canh cái trại là cách ly, bao gồm có người là F0, F1, F2, F3 vân vân. Và vì mình có đăng một cái post mình nói là thật sự cái chiếc bay của chị á nó giống như cái khoa Covid của mình vậy đó. Tưởng tượng cái cảnh mà các anh chị mà mặc đồ đi rồi y chang giống như vậy mà là thật sự ở đó, trong đó còn lâu hơn nữa, ở 24 tiếng đồng hồ. Cho nên bữa đó mình post mình nói là biết bây giờ phải liên hệ với Vietnam Airlines để đăng ký đi cùng để làm rescue cùng. Thì mấy chị bên đại sứ quán Mỹ mới nói là bác sĩ Hường đi. Thì ý tưởng rất là hay, mình sẽ theo đuổi cái ý tưởng này, mình sẽ đi rescue. Mình đi cùng với mọi người. Thì mình thấy được cái mà các bạn hiểu được cái tính rất là nhân văn, nhưng mà nó rất là nghiêm túc của cái công việc ở đây. Giải tỏa được nỗi sợ của mọi người rất là quan trọng. Cảm ơn hai bạn. Cảm ơn chị Nga. Cảm ơn Dustin. Trong thời gian mọi người phân đấu thì Hiếu mong là mọi người biết được là mọi người không một mình. Có thể là Hiếu là nghệ sĩ, Hiếu cũng không có thể làm được nhiều, nhưng mà Hiếu có thể mong được là với những cái âm nhạc mà Bích Ngọc, Vy Anh và Hiếu có thể đưa ra những cái bài hát này vì chúng ta yêu, thì Hiếu mong được là mọi người cảm nhận được cái tình cảm, sự ngưỡng mộ của chúng mình với những người như anh chị. Nói về cái bài hát này á, thì anh Hiếu cũng hôm đó là ngồi nhắn tin với em, nói là Ngọc ơi, bây giờ anh thấy đang tình hình là dịch bệnh á, bây giờ tụi mình là nghệ sĩ thì mình phải động viên mọi người bằng tinh thần, mình phải hát thôi. Thì em mới nói là hát rồi anh có lên MV đồ này nọ không? Có em, anh sẽ lên concept hết và mọi người có lên coi cái trên YouTube thì cái bài Vì Chúng Ta Yêu sẽ là một cái MV là mọi người sẽ live với tại nhau nhà. và tại nhà và hát. Rất hay. Chắc chắn là anh Thuận cũng sẽ cùng quan điểm với Nga rằng là mình nghĩ mình phải làm ra xong để mọi người biết, cho nên đến ngày hôm nay khi các bạn nói ra những cái điều này á thì mình thấy rất là xúc động vì mọi người vẫn quan tâm tới cái công việc của mình. Chứ còn thực ra khi mà chuẩn bị chuyến bay mọi người rất là âm thầm, không một ai coi như là nghĩ rằng là sau đó sẽ được mọi người biết đến như ngày hôm nay. Cho nên là mình cũng chỉ đại diện cho tất cả mấy ngàn anh chị em tiếp viên, hiện tại là hơn 4.000 tiếp viên. Đấy, và cũng rất là cảm ơn cái chương trình ngày hôm nay phải thật sự chạm đến trái tim, và tất cả mình nghĩ rằng tất cả những người bạn của mình khi xem chương trình này chắc chắn cũng rất là xúc động giống mình, tại vì họ cũng không nghĩ rằng là có những người khác đồng hành cùng và cũng chia sẻ cùng cái công việc ngày hôm nay. Tại vì khi mà xác định đi bay 16 con người khi mà ngồi nói chuyện với nhau đã rất là xúc động, tại vì nghĩ rằng là sau đấy mình sẽ phải cách ly gia đình và thậm chí là sẽ phải mắc bệnh, nhưng mà tất cả mọi người đều xác định là phải đi. Mọi người đừng lo, bởi vì vẫn còn Bar Stories, Bar Live, Dustin ở đây và sẽ xem qua online nếu mà trong trường hợp và những cái việc mà nó giống như những điều mà chị nghe nói và những cái lời hát các bạn hát và cái âm điệu các bạn hát và những cái chuyện Dustin làm hôm nay này nó chạm vào trái tim, nó chạm vào tim và nó giải tỏa được cái sợ hãi của mọi người á. Mà cái sức khỏe về tâm lý và cái tinh thần á là cái đó mình không thấy được, nhưng mà nó cực kỳ nguy hiểm nếu mình không giải tỏa được. Mình là một người bác sĩ, mình biết cái đó. Mình thật sự Covid thì
mang đồ mặc đồ vô thì nếu mà cẩn thận thì cái phòng được, nhưng mà cái sợ hãi nó đi vào trong lòng người và nó không biết cái gì nó diễn ra thì cái đó còn đáng sợ hơn nữa. Cho nên mà các bạn đã làm được một việc rất là tốt và chị Nga đã nêu lên được điều này, mình thấy rất là hay. Một lần nữa xin được cảm ơn Trọng Hiếu, Ngọc Giang, Công Danh và Huy Phong đã đem đến những cái bài hát rất là cảm động và rất là động viên mọi người. Hy vọng sẽ được gặp lại mọi người trên Bar Stories. Cảm ơn Dancing nhé. Cảm ơn anh. Future. Dạ. Ok. Bây giờ lúc mà em thay mặt cho rất là nhiều người trong team của em và khán giả nữa cũng rất là muốn tìm hiểu thêm về công việc của hai anh chị. Anh Thuận là người tiếp xúc với rất là nhiều bệnh nhân bởi vì đó là đặc thù công việc của anh. Nhưng mà có lẽ cái đại dịch Covid-19 là một cái khủng hoảng lớn hơn tất cả những gì mà có thể là anh đã phải chịu đựng. Cụ thể là ở trên thế giới có rất là nhiều người y bác sĩ họ đã không chịu nổi cái cú sốc này. Vậy thì bản thân anh làm sao mà anh có thể vượt qua được? Bởi vì lúc này em thấy anh Thuận là một người vui tươi, lạc quan đến tràn đầy năng lượng. Nhưng chắc chắn đằng sau trong đó anh sẽ phải có những cái nỗi niềm. Covid-19 này mình tiếp nhận nó một cách bất ngờ. Dạ đúng là có sốc thật. Giao thừa ta bắt đầu vô mùng 1 là có bắt đầu là ở Vũ Hán bắt đầu nó rần rần lên. Thì mình bắt đầu mình đọc, mình lúc đó là mọi người không biết gì hết nhưng mình bắt đầu mình post trên mạng và post rất là nhiều về những cái kiến thức về cái bệnh này. Lúc đó thật sự cũng không biết là nó sẽ tới Việt Nam và nó tới thật. Mấy cái ca người Nhật vào là mình phải giải quyết từng cái chuyện mà tiếp đón rồi đo nhiệt độ, rồi lúc đó không có test nha. Những cái ngày đầu mà không có test là coi như là mọi người không biết làm gì cả, không có cái test thử, chỉ biết là đi vào dùng dịch tễ xong rồi từ kinh nghiệm của mình á, mình cảm giác đối với ca này thì cần phải đưa về nước, thì lúc đó là đưa ra sân bay cho về nước. Có 4 ca người Nhật là mình quyết định mình làm đại sứ quán áp lực vô cùng luôn, nó là không được nhốt người. Sau đó mình nói bây giờ ca này nếu mà giữ lại vài ngày nữa là không có máy bay bay. Mình đưa 4 ca người Nhật các em nó về nước, xong bắt đầu ngày hôm sau là giống như cái clip của Paul á. Paul là cái ca đi chung ca bạn Nhung, sau đó bắt đầu là mùng tới các ca Buddha, các ca ở Itasa vân vân. Một trong những cái làm cho mình chịu đựng được và vượt qua được, thứ nhất và đó là năm 2003 là lúc đó mình đi công tác nước ngoài rất là nhiều, thì mình đã chứng kiến cái dịch SARS. Thì lúc đó cái bác sĩ mà người Ý á, chết vì dịch SARS là mình biết anh đó. Cho nên là mình lúc đó mình khủng hoảng cái vụ mà để mấy cái đo nhiệt độ á, mình biết được cái này là thì ra là nó giống như vậy đó, cho bây giờ hãy chuẩn bị tinh thần giống như vậy. Thứ hai là đây là lần thứ hai là Thuận quyết tâm là phải làm cho kỹ lưỡng, cái bộ đồ mặc thì phải học sao, rửa tay sao, làm đúng chuẩn và dán như cái bạn hướng dẫn lên là làm đúng chuẩn. Cho nên là mình cảm thấy là mình làm đúng cho mình không có sợ. Lúc nào cũng có nhận được cái sự ủng hộ từ ở ngoài của cộng đồng, chẳng hạn như Dustin đây rồi và các bạn khác ở ngoài cộng đồng sản xuất mấy cái trang thiết bị dụng cụ gửi vô rồi nấu đồ ăn gửi vô, cảm giác trấn an được cái tinh thần. Một điều mà rất là quan trọng nữa đó là thật sự là Thuận muốn là mình là tự hào về bản thân mình là người phải đi vô cái lĩnh vực này mà biết nó là cái gì, và mình là bác sĩ mình phải biết nó là cái gì mình mới nói được. Quyết tâm là gặp cái ca dương tính là phải lao vào để mà chuyển bệnh xuống với bệnh viện Củ Chi, làm mọi cách để mà học được cái này. Thì mình nghĩ đó là một trong những cái phần rất là quan trọng trong sự nghiệp của người bác sĩ. Rất may mắn là ở Việt Nam chúng ta, các y bác sĩ gọi là chính quyền Việt Nam của mình đã làm rất sát sao vì chúng ta mới có được ngày hôm nay được ngồi ở đây. Và trong lúc này thì ở thế giới vẫn còn đang loạn lạc và công việc của chị Bạch Nga lại vẫn còn đang đối diện với rất nhiều thử thách. Chị có thể cho mọi người biết là hiện tại công việc của chị như một tiếp viên, nếu chị phải bay những chuyến bay đến những vùng nguy hiểm thì sau đó chị phải làm những gì? Mình đại diện cho tất cả các bạn tiếp viên hiện đang công tác trong cái mùa dịch này. Tất cả mọi người đều sẵn sàng nhận nhiệm vụ, sẵn sàng bay những chuyến bay đưa đồng bào hồi hương. Đi bay như vậy thì mọi người đều phải xác định theo đúng cái quy định của Bộ Y tế là sau chuyến bay thì sẽ đi cách ly và cách ly tập trung 14 ngày nếu không có khách nào dương tính. Và tất cả toàn bộ tổ tiếp viên phi hành đoàn cũng xác định là âm tính sau khi xét nghiệm, sẽ quyết định theo CDC của
Vietnam Airlines thì mình mới được về để đảm bảo là không có lây nhiễm ra cộng đồng và an toàn cho cộng đồng. Theo em được biết, máy bay của Vietnam Airlines mình đến San Francisco, phía tiếp viên mình cũng phải nhận được những cái sự kẻ lạnh rất là mạnh mẽ từ những người ở bản xứ. Tổ tiếp viên khi mà nhận nhiệm vụ thì chỉ tập trung vào cái công việc chuyên môn thôi. Tới sân bay thì rất là ngạc nhiên khi tại sân bay người ta yêu cầu tổ tiếp viên phải đi ra làm thủ tục nhập cảnh như hành khách. Sau đó đi một cái chuyến bay, tức là từ San Francisco lại đi Alaska. Cho nên họ yêu cầu là mình phải làm nhập cảnh như các hành khách khác. Sau đó là mình chuyển sang sân bay quốc nội để đi một chuyến bay là từ San Francisco đi Alaska. Cái bối cảnh như thế là toàn bộ phi hành đoàn rất là ngạc nhiên vì mình nghĩ rằng là mình chỉ ở lại trên máy bay và mình sau đó mình quay trở về luôn. Với cái việc mà xử lý các tình huống thì các tiếp viên đã được hướng dẫn rất là kỹ, cho nên cái việc hoảng sợ thì không có, mà chỉ có lúng túng một chút về cái vấn đề là phải mang tất cả hành lý ra để soi chiếu, tại vì đấy là quy định về nhập cảnh của Mỹ. Thế và sau đó thì tất cả phi hành đoàn cũng chỉ trong vài phút thôi thảo luận với nhau và tìm phương án và quyết định như thế nào và làm theo nhà chức trách, hợp tác và đi một vòng sân bay. Phi hành đoàn thì không hề nhận được một cái sự ghẻ lạnh nào, mà lại là ngược lại là nhìn từ đồng bào của mình khi mà chờ đợi ở sân bay. Thì khi đi một vòng sân bay thì chỉ có một số nhân viên làm thủ tục tại nhà ga rồi là những người mà Mỹ á, thì người ta rất là ngạc nhiên khi nhìn thấy một phi hành đoàn Việt Nam lần đầu tiên. Tại vì mình thật ra đúng là lần đầu tiên Vietnam Airlines có một chuyến bay tới Mỹ và khai thác tới Mỹ lần đầu tiên mà bông sen vàng và lần đầu tiên mà Vietnam Airlines hạ cánh tại sân bay Mỹ với một chuyến bay thương mại đầu tiên. Khi đi một vòng sân bay như vậy thì rất nhiều những cái hành khách người ta đang làm thủ tục những chuyến bay khác, người ta giơ máy ảnh lên hoặc người ta quay phim chụp ảnh. Tại vì người ta rất là ngạc nhiên lần đầu tiên nhìn thấy một phi hành đoàn mà mình mặc đồ bảo hộ hết. Chắc là nhìn thấy mình trong mặc đồ bảo hộ đấy trông cũng rất là đi một đoàn hùng hậu như 29 người. Mình hiểu cái việc mang đồ bảo hộ, một là chú ý mang tính chất rất là tích cực, hai là chú ý không tích cực lắm. Có cái hôm mà mình chuyện ca cái cô dương tính ấy, ở Budapest xuống chiếc chạy cách ly ấy, thì là trên đường đi không biết đường, chiếc xe cấp cứu không biết đường thì phải ghé nhà dân để hỏi đường nào. 1-2 giờ đêm chở bệnh nhân đi. Một số người dân thì họ tích cực, họ chỉ đi hướng đó rất là kỹ lưỡng, nhưng mà đi hồi lại không biết đường nữa thì nhưng mà một số người thấy mình mặc cái bộ đồ bảo hộ, họ thấy họ rất là sợ, kiểu đi và họ không họ hiểu sợ chuyện gì. Họ không hiểu chuyện gì, họ sợ lây thôi, mình cũng hiểu thôi, không trách được họ. Mình học được bài học kinh nghiệm là chia sẻ cái thông tin cho người ta nhiều hơn, người ta hiểu. Đúng rồi. Và từ từ người ta sẽ hiểu thôi. Em thì rất tò mò ở trong trại cách ly của Việt Nam của mình những chuyện gì diễn ra, bởi vì em chưa được nghe những câu chuyện ở đó. Em xin phép được nghe những câu chuyện mà anh trải nghiệm được ở trại cách ly. Có những điều gì đáng chú ý, bởi vì ai cũng mong muốn có được những cái kiến thức để mà mình tự bảo vệ bản thân. Thật sự trại cách ly thì rất là đa dạng. Có những trại cách ly rất là lớn, chẳng hạn như Đại học Quốc gia hoặc là những cái đại học của quân đội thì rất là lớn. Cách sinh hoạt của mọi người cũng theo nề nếp, bởi vì là Việt Nam mình là cái thuộc về phong trào làm rất là nề nếp. Ví dụ ăn xôi là ăn xôi hết, rồi ăn cơm hết. Tính đồng đội rất là lớn. Một số trại cách ly nhỏ nhưng mà lại có lẫn lộn bệnh nhân dương tính lẫn âm tính, hoặc là trong lúc chờ đợi kết quả mà là cái khả năng dương tính rất là cao á, giống như là bơm nổ chậm á, thì là cái cảm giác đó nó hơi đặc biệt ở chỗ là mình phải cẩn thận. Họ có được mặc đồ bảo hộ và đeo khẩu trang hay trong bệnh nhân thì không được, nhưng mà nhân viên thì được. Bản thân mình là người bác sĩ, mình sẽ xếp cái ca này khả năng dương tính rất là cao, thì em đừng có tiếp xúc nhiều. Mỗi ngày mình phải sắp xếp là Nguyễn Thị A thì đi trước, Nguyễn Thị C thì đi kế, Nguyễn Thị B là kế. Trước khi các bạn vào trại và mình vào trại thì phải thuộc lòng giống như chị lên máy bay vậy đó. Chị phải sắp xếp ăn làm sao và đi làm sao, quy trình đúng quy trình. Nhưng mà sau 1-2 ngày thì không sao, nhưng mà 14 ngày là dài, cho nên nó sẽ diễn ra rất là chuyện là giống như người này ồn ào quá, người kia ngủ không được, rồi mình phải ngồi mình nghe hết và mình phải giải thích ráng đi. Cái sức khỏe tinh thần rất là quan trọng. Vậy cho em hỏi là ai tư vấn tâm lý cho anh chị? Thực ra là mình cũng rất là may mắn có gia đình là hậu phương, chồng mình cũng làm cùng nghề cho nên là cũng rất hiểu và thông cảm. Khi mà chia sẻ những chuyến bay mà mình sẽ sắp phải bay á, thì anh cũng rất là động viên. Bên cạnh đó thì là bạn bè đồng nghiệp. Trước mỗi chuyến bay như này thì những người bạn của mình tổ chức những bữa tiệc. Giống như là ngày nào cũng là một buổi tiệc chia tay. Giống như là thôi tổ chức một bữa tiệc thật lớn đi để Nga còn chuẩn bị đi cách ly. Tại vì là xác định luôn là mỗi lần mình đi bay về là phải đi cách ly. Mình có 2 cái vali, một cái vali để đi bay
một cái vali để đi cách ly. Chồng sẵn sàng là cứ chuẩn bị bay về thì là sẽ mang cái vali cách ly đấy đến đặt ở cái chỗ đấy. Xong sau đó thì anh ấy đi về rồi thì mình cầm cái vali đi vào. Và tất cả các bạn đồng nghiệp của mình đều như thế. Bên ban lãnh đạo của Vietnam Airlines cũng rất nhanh và ngay lập tức có những cái phù hợp để đối sách trong cái mùa dịch. Ví dụ như là đeo khẩu trang. Mặc dù là các hãng hàng không khác chưa triển khai nhưng Vietnam Airlines đã cho tiếp viên đeo khẩu trang ngay từ những ngày đầu. Và cộng thêm là mặc những cái bộ bảo hộ và liên hệ với các ví dụ như bệnh viện 175 để có những cái bộ bảo hộ y tế đảm bảo để cho các tiếp viên bay vào những vùng tâm dịch. Vì như vậy cho nên anh chị em khi đi bay rất là yên tâm. Tại vì nếu không có bộ đồ bảo hộ thì họ cũng sẽ rất là lo lắng. Tại vì thực ra là đằng sau mỗi người là cả gia đình. Mọi người thì sẽ không nghĩ xa nhiều hơn là xã hội trước, mà sẽ nghĩ rằng là gần ngay mình là bố mẹ, là con cái. Nên có nhiều bạn con cái còn rất nhỏ. Đấy là những cái liều thuốc tăng đô cho tụi mình trước khi đi bay. Mỗi lần trước khi đi chị có nói cái gì với con, với chồng? Giống như kiểu một cuộc chia tay ấy. Tại vì xác định giống như là mình không biết trước là khi mình về sẽ như thế nào. Giống như trước chuyến bay đi Mỹ là tất cả mọi người, cái trước chuyến bay đấy là hầu như mình không ngủ được. Ngày hôm sau là 7 giờ xe sẽ chạy đi lên sân bay. Nhưng mà trước chuyến bay mọi người vẫn còn có một cái group, vẫn còn tiếp tục nhắn tin cho nhau và bảo nhau ngủ đi, nhưng mà cái câu đấy vẫn không phải là câu cuối cùng. Đối diện như thế mọi người rất là lo lắng và hồi hộp. Lo lắng không phải là mình lo vì bản thân mình, mà lo lắng ngày mai chuyến bay mình có thuận lợi hay không, chuyến bay mình như thế nào. Tại vì đây cũng là một chuyến bay đầu tiên mà đến Mỹ và là dài 33 tiếng. Dài 33 tiếng và có những cái công việc, nhiều công việc nó không giống như các chuyến bay bình thường khác. Ví dụ một cái điều mà cả tổ đều tâm đắc nhất là đã làm được một việc là mọi người thu vào một cái bài hát, và đây là bạn Trung. Bài hát là Việt Nam ơi đánh bại Corona. Vâng. Và bài Xin chào Việt Nam. Và khi đưa cái bài lên trên cái băng để chào khách ấy, là tất cả các em học sinh, có một số em học sinh đứng khóc luôn. Chưa kể là tụi mình chuẩn bị một số cái lá cờ Việt Nam cắm rải rác trong khoang khách. Thế khi mà lên nhìn thấy cái tinh thần Việt Nam, nhìn thấy lá cờ Việt Nam, mọi người giống như nhìn thấy tổ quốc, là mọi người rất là xúc động, khóc luôn. Thế tiếp viên cũng rất là xúc động, nhưng mà khách thì khóc nhiều lắm. Có một cái thông tin mà em cảm thấy rất là cảm kích luôn, đó là chị Bạch Nga làm tiếp viên đầu tiên xung phong không nhận lương trong những chuyến bay giải cứu người Việt. Một cái điều thật sự là cảm động, và em nghĩ điều đó cũng là một cái tấm gương rất là lớn và đẹp cho các bạn tiếp viên. Không phải một mình đâu, mà rất nhiều người viết thư rồi gửi mail cho lãnh đạo là không nhận lương vì họ cảm nhận được cái khó khăn của công ty trong cái mùa dịch này. Cộng thêm nữa là họ cũng muốn làm một cái gì đó nhỏ bé và đóng góp vào cho cái việc mà để vượt qua khó khăn. Khó khăn này là khó khăn chung, tất cả mọi người đều gặp, và công ty trụ được thì mọi người mới có thể trụ được. Công ty không khác gì là ngôi nhà của mình cả. Nên mình cũng đóng góp một phần nhỏ lương của mình chỉ để mọi người cảm nhận được cái tấm lòng của mỗi nhân viên. Và không ngờ rằng là 30 tháng 4 vừa rồi ấy, thì chúng mình cũng có nhận được tiền thưởng. Thế là cũng rất là ngạc nhiên là trong mùa khó khăn như thế này mà công ty cũng vẫn làm điều đấy, để cho thấy rằng là cái nỗ lực từ cả hai phía, từ cả lãnh đạo lẫn cả nhân viên, làm cho tất cả mọi người đều có cái sự ấm áp để vượt qua được cái khó khăn. Không biết là sau đợt này hai anh chị có thể dự đoán được những cái ngành hospitality, F&B, airlines sẽ như thế nào, và chúng ta phải thay đổi thói quen như thế nào? Cái dịch này thật sự là nó rất là đáng sợ, nhưng mà bên cạnh đó nó cũng tạo cho một cái cơ hội của người ta xem lại bản thân mình, là mình cần ăn uống đầy đủ, tập thể dục vừa phải, vệ sinh sạch sẽ, và có những cái xa xí phẩm trong cuộc sống này là mình hoàn toàn có thể để qua một bên được. Giống như hồi xưa là gặp nhau kiss hai ba cái đó là phải thay đổi. Bây giờ là connection bằng con mắt, connection bằng tấm lòng, cái năng lượng nó quan trọng. Cái này hay nha. Con người phải có nhu cầu đi lại, nhu cầu giao tiếp, tất cả các hoạt động thương mại và kinh tế vẫn phải phát triển, và vận tải là một cái chủ lực để phát triển kinh tế. Thế cho nên là chỉ có thay đổi làm sao cho phù hợp và phải sống chung với Covid cho tới khi mà tìm được vaccine. Thì chúng ta sẽ phải làm như nào để giữ an toàn cho bản thân, giữ an toàn cho công ty và giữ an toàn cho cộng đồng. Thì đấy sẽ là cái bài toán cho những nhà lãnh đạo. Và bên cạnh đó mỗi người dân phải có ý thức, khi chính quyền yêu cầu đeo khẩu trang phải có lý do, hoặc là khi hạn chế giao tiếp hoặc là cách ly xã hội, thì hiện tại là vì chúng ta làm quá tốt điều đấy. Và Việt Nam chúng ta làm Việt Nam chúng ta là tinh thần cộng đồng rất là cao. Chứ còn nếu ở nước ngoài cái tôi của ta quá lớn, người ta nghĩ rằng là người ta không cần thiết phải làm điều đấy, vì tôi không thích thì tôi không đeo khẩu trang. Mỗi con người là một chiến sĩ trong mặt trận chống Covid. Đấy là cái khẩu hiệu của chúng ta, và bản thân là không để bỏ ai lại phía sau. Thế cho nên đấy là những cái đi vào lòng người và thuyết phục được mỗi người dân Việt Nam đều đóng góp
trong cái cuộc chiến này. Mình mà một trong những người đặc biệt là hiểu được các bạn người nước ngoài bị kẹt ở Việt Nam, muốn về không được, không có tiền về, công việc rất là khó khăn. Mình nữa là phải hỗ trợ họ. Hiện tại mình cũng có nhóm expat qua cái đợt quarantine vừa rồi thì mình vẫn phải hỗ trợ. Mình phải tận hưởng được cái hòa bình. Biết đâu được một ngày nào đó nó ập tới nữa. Ở đây mình không phải nói cho mọi người sợ, nhưng mà mình phải cảnh giác, không được chủ quan. Bây giờ chúng ta sẽ đổi không khí một tí để có thể về tối nay. Sorry nhưng mà những câu chuyện nghe nóng quá. Không, rất là hay. Một cái không khí nào nó nhẹ nhàng, nó vui vẻ để chúng ta tối nay về có một cái giấc ngủ ngon. Mà đó là cách mà team của em muốn là khi đến trải nghiệm mình có đủ cung bậc cảm xúc, và khi về là mình phải tích cực. Dạ, đây là trò chơi Thần giao cách cảm. Sau khi em đọc câu hỏi, em sẽ đếm 1, 2, 3 trả lời cùng lúc. Dạ. Nếu câu trả lời của 3 người giống nhau thì chúng mình thoát. Nếu mà có một người khác thì cả ba cùng bị phạt. Cùng bị phạt. Hay là theo anh chị nghĩ là chỉ cần cái người khác bị phạt thôi. Chỉ cần cái người nào mà sai ấy và phải giải thích được. Còn nếu mà giải thích được thì 2 người còn lại phải ăn. Không cần giải thích luôn chị. Đến lúc này là hết. Nói nhiều quá. Bây giờ là đa số thắng thiểu số. Đa số. Chỉ cần là người nào mà thiểu số thì sẽ bị phạt. Bị phạt là ăn một cái bất kỳ. Dustin chấp nhận luật chơi này. Mình chấp nhận luật chơi. Mình chấp nhận cuộc chơi này. Ok, nước nào có nhiều sân bay nhất trên thế giới? 1, 2, 3, Mỹ. Bây giờ không cần biết đúng hay sai, chỉ cần có một người khác là Mỹ. Mời anh Thánh ha. Bánh có cần cầm cái đó không? Dạ anh cứ cầm thì anh. Vậy hả? Anh cũng không biết là ngày mai ra sao. Ăn hết luôn hả? Chúc anh. Dạ anh ăn. Bánh thường hay bánh thánh anh? Mà. Ồ, thế là bánh thường hả? Bánh thường. Bị ra sao hả anh? Ok, không sao bà con ơi. Vui không anh? Cảm giác như thế nào? Hy vọng câu sau đúng. Giữa có ít hơn việc phải làm hoặc có nhiều hơn những việc mà bạn thích làm, bạn sẽ lựa chọn vế nào? Ít hay nhiều ha? 1, 2, 3, nhiều. Yes. Yeah! Yes, anh Thuận. Trời, chúng ta giống nhau quá nhỉ? Rất là tham việc. Tham việc. Rất là tham việc. Làm việc mình yêu thích. Dạ. Bạn sẽ làm điều mình tin tưởng hay sẽ tin vào những điều mà bạn đang làm? 1, 2, 3. Tin điều mình làm. Ôi anh tụi mình anh 1 à? Là 1 đúng không? Không, anh là làm những điều mình tin tưởng đó, còn tụi em là 2. Mình là làm những điều mình tin tưởng đó. Thế là tụi em là tin những điều mình làm. Vậy hả? Rồi ăn nữa hả? Anh Thuận đội nghiệp quá. Làm gì tội nghiệp. Trời ơi, anh ấy chọn đúng cái bánh thánh hả anh? Chọn đại mình đã chơi rồi nãy. Đúng rồi. Thì chấp nhận là chơi rồi mà. Nhưng mà có lý do gì mà anh lại chọn làm những điều mình tin thay vì là tin những điều mình làm? Mình làm những điều mình tin tưởng nhau, giống như mình tin tưởng hôm nay là một cái show tốt, tới gặp chị Nga đúng không, gặp Dustin, rồi nói những điều tốt đẹp, hưởng rồi rượu ngon, bánh, đúng không, thì mình vậy thôi. Nhưng mà vì như vậy mình tin những điều mình đang làm đó. Còn em thì thấy là làm những điều mình tin tưởng thì em không thích bằng em biết trước cái gì mà em tin tưởng thì em thấy nó nhàm chán. Em sẽ tin vào cái chuyện là em cứ làm đi, rồi cái gì xảy ra là em hốt. Em thích hốt kết quả sau khi mà em làm xong, nó có thể là nó banh chành cũng được, nhưng mà em thích cái chuyện đó. Chị cũng giống như là Dustin nghĩ thôi. Ví dụ chị đi cái chuyến bay đi Mỹ. Nói đi chị, chuyến bay không số. Mình đi chuyến bay đi Mỹ là mình phải tin những điều mình đang làm là tốt đẹp, là đúng, cho nên mình cứ làm. Mà mình không biết là mình sẽ nhận cái gì. Đấy là mình đã chọn lựa và đúng cái những gì mà mình đang làm. Ngộ quá, giờ ăn. Hồi hộp quá. Ôi. Ngon là bánh thường. Lần trước anh cũng bán ngon mà. Em chưa được ăn mấy cái bánh này, em không biết là cái gì đúng mà sao. Anh nhận anh. Nhả đi anh. Anh làm những điều mình tin tưởng.
Ngon lành hay là như thế nào? Cảm nhận của anh là bánh này sướng được. Ủa nhưng mà sao mặt anh nhăn quá vậy? Hả? Tiếp đi, nước tiếp đi nè. Bạn thích là người kể chuyện hay là người lắng nghe? Ủa đây là biên tập đưa ra, em còn không biết luôn á. Tôi mà trả lời câu hỏi này chắc liên quan tới tuổi của tôi. Cái này khó. Khó thiệt đó nha. Nhưng mà mình có cứ đại đi ha. Dạ. Rồi. Biết đâu được. 1, 2, 3 Lắng nghe. Đúng rồi. Cũng mình tưởng là mình già mình mới nghe nhưng mà thôi. Tên này trẻ thôi. Em cũng già rồi. Qua 30 là em xác định là em kêu anh chị là bằng anh chị là cũng bình thường. Khi nào mà em chưa 30 á, em sẽ thấy mình khác. Anh chị có nghĩ vậy không? Còn tùy thuộc vào suy nghĩ của mình. Tại vì học viên của mình á, có nhiều em rất là trẻ, bảo chị bằng tuổi mẹ em. Nhưng mà đâu có dám cộng mình một cô. Mình có 2 cái tai và 1 cái miệng, cho nên là thôi thì mình lắng nghe nhiều hơn. Yeah. Trước đây mình vẫn từng là người lắng nghe nhiều hay là đến một độ tuổi nào đó mình mới thay đổi như thế? Chắc là cũng phải còn tùy thuộc vào cái trải nghiệm đó. Tùy thuộc vào kinh nghiệm đó. Vâng. Cho nên là không phải là ngay lập tức mà mình có thể nghĩ rằng là lắng nghe nhiều hơn. Câu cuối cùng nha. Hy vọng mình trùng nhau ha. Dạ, chị lựa đi. Chọn xem câu nào. Ồ, câu này hay quá. Không có dịp ăn được không? Không biết là có ai ăn không? Nhưng mà mình vào chuyên môn mà mình lại thiểu số thì sao? Chuyên môn mà thiểu số là anh hả chị? Là ăn rồi nè. Thôi mình đổi câu khác. Theo bạn, đâu là đất nước hạnh phúc nhất trên thế giới? 1, 2, 3 Việt Nam. Yeah! Cái này là phải subtitle làm bự lên cho mọi người biết là mình khẳng định luôn là. Còn câu kia hả chị đổi vì sao biết không? Điều mà bất kỳ ai cũng sẽ làm khi bước lên máy bay. Không được cái đó là chỉ mình chị ăn đó. Anh em mình là chắc chắn là đứa sai. Chắc chắn là em bảo em sợ là em thiểu số mà, cho nên là thôi em sẽ đổi câu hỏi. Em rất là vui vì có được cái buổi trò chuyện này với hai anh chị. Hy vọng là hai anh chị sẽ có một giấc ngủ ngon tối nay và sau đó là chúng ta thức dậy sẽ có rất là nhiều những cái điều tốt đẹp và tụi em cũng sẽ cố gắng để dõi theo anh chị những công việc của những anh chị đang ở tuyến đầu chống dịch và luôn luôn tin tưởng là có tụi em ở đây ạ. Được không ạ? Rất là xúc động. Một chương trình rất là xúc động. Dạ. Oh my god, tôi lại khóc nữa rồi. Biết cảm ơn Dustin và mọi người thôi. Cảm ơn anh. Và đó là Boss Stories. Cảm ơn mọi người đã xem Boss Stories và đừng quên đăng ký kênh Dustin on the Go để xem những video tiếp theo của tụi mình nhé. Nhớ hỏi Dustin là cái này món gì rồi Thuận sẽ cho Dustin biết rồi Dustin sẽ trả lời giùm Thuận nha. Và hy vọng rằng sẽ gặp lại Dustin ha. Dạ. Boss Story. Dạ. Và hy vọng mọi người đăng ký kênh. Dạ, bye bye. Hãy bấm đăng ký để xem những chương trình mới nhất của Dustin on the Go. Xin cảm ơn mọi người đã xem đến những giây cuối cùng của video vừa rồi. Hy vọng là video này đã truyền đến cho mọi người rất là nhiều sự tích cực. Và hãy cùng với Dustin chia sẻ lòng biết ơn của mình đối với những ai mà bạn biết đang làm trong những ngành nghề mà phải đương đầu trực tiếp với dịch Covid-19 tại Việt Nam. Với 2 hashtag cảm ơn người hùng và thank you hero để có thể san sẻ một phần nào đó cũng như là tỏ cái lòng biết ơn đối với những người đã cống hiến quên mình vì chúng ta. Và Dustin hy vọng là được đọc những cái câu chuyện, những lời chia sẻ, những lời cảm ơn của tất cả các bạn ở trên các cái trang mạng xã hội. Cảm ơn mọi người rất nhiều.